Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh của tôi. Thì hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục chơi Final Fantasy 16 nhá. Ok, chúng ta cùng tiếp tục nào. Đấy, rồi, bây giờ thì câu chuyện sau 5 năm cái chết của Sid. Và chúng ta đã gặp được cái thanh thực thể kỳ lạ ở 5 năm trước. Đấy chính là thanh niên cái gì nhỉ? Ultima. Mẹ, tôi tí đọc nhầm thành Sigma. Cay thật. Rồi và chúng ta cũng đã có một cũng đã rèn được một cái thanh kiếm tượng trưng cho Levinbot, tượng trưng cho Sid. Đấy thì trong game này thì những ai mà mang mang cái sức mạnh của Econ thì sẽ đều có một cái vũ khí tượng trưng cho người đấy. Flame of Rebirth, cái này đây này, nhưng mà tôi không biết sử dụng kiểu gì, kệ đi. Rồi bây giờ thì từ từ đợi chút mẹ. Đây là hiển thị. Toàn màn hình đi. Rồi. The fuck? Thực sự thì đi... sao toàn màn hình trông có đần đần này. Để chút tôi setting ạ. Bây giờ tôi vào toàn màn hình thì nó lại bị có vấn đề tí. Không viền nữa, có vấn đề tí. Hay nhỉ? Thế đéo nào mà nó cứ bị ấy là toàn mình phụ nhỉ? Thực sự đấy. Rồi, đi tiếp thôi. Được, anh em đợi chút tôi thử chỉnh lại cái sau. Tôi chỉnh lên toàn màn hình nó FPS nó không ổn định ấy. Anh em đợi chút nhé. Không hiểu sao mà chỉnh lên toàn màn hình thì nó lại FPS nó lại bị ấy. À thì mẹ nó cũng thế. Nó cũng thế, nó cũng thế, nó cũng thế. Rồi, chúng ta phải xuống kia không? Không phải đi đường này.
Qua đây. Nói chuyện với Otto. What do we know, Otto? Chúng ta biết gì Otto? Vài tên lính từ quân đồn trú của đế quốc ở Rosaria đã gây chuyện đánh nhau ở quán trọ của Martha. Máu đổ, chuyện thường ngày ở huyện. But somewhere in the middle of it all, Martha vanished without a word to anyone. And that ain't like her, Clive. Something's not right. You think this was planned? Of course it bloody was. Ever since Eastpool, the Empire's been tightening its grip around the Duchy's balls. They've strung up everyone who's ever set eyes on a runaway, claiming they're traitors to the Holy Throne, conspiring to restore the House of Rosfield to power. And now it sounds like the bastards have turned their attentions to the pallbearers meek enough to stay put. Naturally, old Martha could see the way the wind was blowing, complained that it was getting harder and harder to take bearers in. And now she's missing. If she's fallen into the hands of the Empire, we could be next. Couple of curse breakers are already on their way to the inn. They should help speed up the search. But if this is as bad as I think it is, you might end up having to save their asses and all. Don't worry, Otto. I'll make sure everyone gets home safe. Được rồi. Thì sau cái vụ phá cái viên tinh thể ở... À đâu? Không phải. Đúng nhỉ? À đúng rồi. Từ sau cái vụ mà mình giết mấy thằng lính ở Eastpool thì bọn lính nó đã chuyển sang nó chuyển sang mấy thanh niên bearer. Đấy thì nó nhìn thấy ai nó sẽ treo cổ bất cứ người đấy. Thì Martha cũng vì vậy mà cũng mất tích, không hiểu lý do vì sao. Bây giờ mình phải đi tìm hiểu xem chuyện gì đã xảy ra. Martha cũng là cái người mà kiểu cho mấy thanh niên có dấu ấn ở mặt ở lại đấy. Không biết là có chuyện gì. Đây, Martha Rest vừa đến. Nó nghi ngờ là quân đội đế quốc đã bắt bà đi, nhưng mà mình không biết. What happened here? Come on. We need to find the others. Martha, they'll have the old rest. Đây, mấy thanh niên bearer cũng đã đến rồi đấy. The boys from the garrison might still be nearby. Sid? À không phải bearer nữa. What said you'd be coming? Mà mấy thanh niên này đã xóa cái dấu vết bị đánh dấu trên mặt rồi. You could say that, yes. They're saying the Imperials descended like Nói a rằng quân đội đế quốc đã tràn xuống như một cơn bão, không ai thoát khỏi cơn thịnh nộ của chúng cả. Martha tried to step in and calm things down, but all our efforts got her were a pair of iron shackles and a hard march. Any idea where? Judging by their tracks, they headed towards Sorrowwise Bay. To the Abbey sheltering Martha's bearers. The bastards. Jill and I will go after them. You take care of the people here. We will. But, before you go, one of the locals heard something. He said the soldiers were talking about a culling. I don't know how big this is, but it doesn't sound good. Be careful out there, Sid. You do the same. Đó. Mà Thao bị bắt đến cái vịnh gì đấy. Cole is right. Câu nói đúng, đó không phải là một câu ẩu đả trong quán rượu. Đấy là một lời nhắn. Bearers are the property of the Empire. The garrison wouldn't have the authority to act alone. The orders would have had to have come from higher up. Đây, nó sẽ đến đây. Và không có chỗ để dịch chuyển đến. Quốc bộ rồi.
Trời, màu sắc u ám quá. If those Orsons Lũ touch khốn a nạn hair ạ. on Martha's head, I'll kill them all myself. Yes, thế thì ngồi đấy làm gì bro? Hôm trước chưa nghiên cứu kỹ về mấy cái ấy này. Nào. Nào. Khỏe phết đấy. Chết. Đây là dưới nước và không đi được. Up ahead. Phía trước kìa. Đây bà Martha đây. Cô có bị thương không? Don't worry about me. It's them at the Abbey who need you. You have to do something. Bà Martha này trốn được rồi. Tell us what happened. What happened? The damn Black Shields, that's what happened. The Black Shields. The bastards caught wind. The abbot and I were helping Hey. bearers. They were gonna hang us both. When the sick rose from their beds, poor souls turned on the Imperials. Distracted them long enough for me to get away. Then they may still be alive. Martha, do you think you can make it back to the inn? Cole is there with the other curse breakers. I think so. Thank you, Clive. Rồi, cái bà Martha với bố bà ấy tí là bị treo cổ à. Shields. Với một cái bọn tên là bọn Black Shield. Look, there has only ever been one order of shields in Rosaria, and they fought to defend all her citizens. Đây là một cái hội gọi là biến tướng từ cái hội hội khiên của bên Rosaria, là cái nhà của thằng này. Time to fight. It's over. Ok, đường đi qua đấy đâu nhỉ? Là ngắn ấy. À đây, chắc là đi đường này à? Đây đây, đi đường này. Không, mình đi nhầm đường rồi, phải sang bên kia mới đúng. Đây phải bẻ lại bên này. Tôi tưởng hai đường nó thông nhau. Farewell. Đó. Đây, đường bên này. Ở đây cũng lắm đồ quá nhỉ. If we must. Chết. Xử cái đám quái này á. Lấy tí kinh nghiệm. Nào. Rồi, đi tiếp. Đánh nốt mấy con này cái. Chết. Ok, không. Rồi, chuẩn bị đánh nhau với mấy thằng đế quốc, mấy thằng Black Shield cái.
Đây là mấy thanh niên cầm chân cho bà Martha chạy Might đây. still be someone inside. Quá dã man. Mấy ông này bị hóa đá, bị cái lời nguyền hóa đá ấy. Không ai còn sống cả. No. Đây toàn là người bệnh thôi nhá. Damn it. I thought you lot were all spent. Murderers. They drove the bearers to this. Wait, Chờ đã, hai người này chưa bị biến đổi. That bitch of an innkeeper must have sent them. Colluding with the enemies of the Empire is a serious offense. Mấy thằng lính nhưng mà giáp đen à? Crimes shall they be punished. Such is the Mấy law. con crab khác đổi màu à? To dwell in darkness that we may purge the night and welcome lasting dawn. On these our swords we swear. How dare you speak those words? Have you no honor? Clive. This won't take long. Chết. Nice try. Nào. Nào. Ăn một combo chết gần hết luôn. Is that all of them? I think so. Quest complete luôn. Rồi, bọn này ăn đúng là crab đổi màu. Coach, năng lượng gió còn sót lại thay vì tiêu tan trên chiến trường. Giảm thời gian của cái quy xuống còn xuống 0,2 giây. À 2 giây, 2 giây, I 2 didn't giây. see Nhầm. the abbot. He may still be alive. Tôi không thấy cái vị mục sư đâu cả, có thể ông vẫn còn sống. Xung quanh này có đồ gì không? Từ trước đấy thì rồi. Found her. Không, đây cũng không phải là ông ấy. The abbot. À đâu? À đây rồi, đây mới là ông tu viện trưởng. Chết rồi. The bearers died protecting him. Những người hộ vệ đã Calling chết khi bảo vệ upon người what ấy. little magic they had left in their bodies. Toàn Clive. He's Clive, breathing. ngài ấy còn thở. À đây, thằng này còn thở. We're friends of Martha. We're here to help. Bọn đế quốc chết rồi sao? Imperials dead. They are. Every last one. If only that were true. The Black Shields. Bọn khiên đen sẽ trở lại một lần nữa. Và cái việc chúng nó kiểu thanh trừng thì sẽ tiếp tục. Rosaria will never be saved. Rosaria sẽ không bao giờ được cứu trừ khi ta cứu Save her. cô ấy là ai? Tell Martha to beg SIG's aid. Hãy cầu xin Sid giúp đỡ và nói với cô ấy đây không phải là lỗi của cô ấy. Sid, ông ấy vẫn chưa biết Sid chết rồi à? Sid, where are you? Sid! In here. We found a survivor. Quân đồng minh đến rồi. Clive. Chết rồi.
tắt thở. He's gone. Quá nghiệt ngã. We've laid the abbot to rest. But the bearers, they didn't need to die like this. No, they didn't. But it was their choice. They knew the fate that awaited them and chose to meet it on their terms, fighting for those who fought for them. Cái túi này là cái đống tro à? Said they rose from their beds, threw themselves at the Imperials so she and the abbot could escape. I've gathered the bearers' remains. We should consign them to the tide. There's a drawbridge not far from here. Radix jump. The currents there are swift. If the abbot were still with us, he'd have taken the dust there himself and performed the casting. I'll get someone to... I'll do it. Of course. No, Cole and I will remain here and see to the Imperials. Bây giờ chúng ta sẽ đi giải những cái tro thanh niên, những cái người bị hóa đá xuống dưới sông. Đấy. Để an táng. Khổ. Đúng à, mẹ mày. Cũng là con người nhưng mà mang thêm một cái ấn nữa nó khác hẳn. Nó còn đéo bằng một thằng nô lệ. Đấy, như là cái nhiệm vụ phụ giúp cái con bé kia đi tìm, lúc đầu tưởng là thú nuôi đấy, sau mới biết đấy là một bearer đấy. Kiếp bùi gì mà nó... Ariman, một con quỷ được xếp hạng C. Dạ, thỉnh thoảng Clyde có thể gặp những sinh vật to lớn hơn, nhanh hơn và hung dữ hơn, mặc dù bỏ chạy nó là... Do you think it's spotted us, Torgal? What am I saying? Of course it has. It's a floating eyeball. Too slow. Nice try. Con này ấy đấy, con này... Nào. Này thì quỷ à. Địt mẹ, cái góc này không nhìn thấy cái gì luôn đấy.
Nào. Mẹ không nhìn thấy cái gì luôn chứ. Con này ra chiêu quỷ quá nhở. Chết. Nào. Chết. Lần này thì chết thật. Rồi. Thăng cấp luôn. Rồi. Mấy hôm không chơi tôi cũng quên. Tôi cũng quên mất. Tôi cũng hơi bị loạn chiêu ấy. That must be the bridge. Đây. Đây là cây cầu. Rồi, giải cho của mọi người xuống. So shall the waters Hãy để dòng nước gột rửa gánh nặng của ngươi và đưa nó ra biển cả. And now they are truly free. I hope so. What of the Imperials? A pyre was made. It's more than they deserve. We should go back. Cole is worried about Martha. All right. Rồi, quay lại không? Quay lại chỗ của Martha. Có. No one survived Vậy then. là không một ai sống sót. I'm sorry. Tôi xin lỗi. Trước khi chút hơi thở cuối cùng, một người trong số đó đã bảo tôi nói với cô rằng đừng tự trách bản thân. Doesn't mean I won't. Doesn't mean their blood's not on my hands. Cole said you cast their remains. That was good of you. But it should have been me. This was all my fault. How? You couldn't have known. But I did. And I turned a deaf ear to the warnings like the fool I am. The rumors started moons ago of black-clad devils descending on villages in the dead of night to slit the throats of sleeping bearers. But I assumed it was all just nonsense concocted by the Empire. Nothing but a ghost story meant to make folk think twice about lending a hand to a fugitive bearer. And in ordinary times you would have been right. What these Black Shields are doing is unthinkable. Which begs the question, why do it at all? My mother obviously has a hand in this. I cannot make sense of her actions. And picking what goes on in that woman's head is a job for someone with more time on their hands. Right now, I need swords and men to wield them, preferably big ones. If those Imperials think they can come in here again and threaten my people, they're in for a rude awakening. Oh, before I forget, a Stolas from Otto landed just before you arrived. He asked me to tell you that Gav has returned. Then we must as well. Will you be all right here, Martha? We can stay longer if you wish.
No need. I'll be ready should the Imperials come calling. Though I wouldn't turn my nose up if you were to lend me a pair of them strapping young curse breakers. Rồi. Thì qua cuộc đối thoại vừa rồi thì chúng ta cũng biết là mấy thanh niên Black Shoe không phải là đùa. Lúc đầu tưởng đùa nhưng mà nó là thật. Và thêm một cái và thêm một cái ấy nữa là Gap đã trở về. Bây giờ mình sẽ quay trở lại The Highway. Đây. Nếu mà ai muốn làm nhiệm vụ phụ thì nhanh chóng làm nhé. Bởi vì tôi bỏ qua một cái nhiệm vụ phụ ở cái chỗ The Highway cũ. Thì cái chỗ ấy đã bị thanh niên Titan đấm nát rồi. Đây. Gap. Ah, Clive! How I've missed that scowl. Where's my report? What, no kind words for your old pal Gav? If it's kind words you're after, you're fishing in the wrong barrel. Now sit down, you fool. So, you remember how quick the Empire was to occupy the Dominion after the fall of Drake's head? And how pissed off all the other nations were that they didn't think to do it first? Half a century of independence gone at the whim of a madman. So much for their bloody treaty. Clearly, the promise of unblighted land and the world's supply of crystals was too much for his radiance to resist. And now the Republic's finally decided to follow suit, using liberation as an excuse to declare war on Sambrek. Lined up right outside the Dominion's gates as we speak, looking to starve the Imperials into submission. And now all eyes are on the Strait of Author. Well, the two nations beat their shields. The rest sharpen their daggers, ready to set upon the war-weary victor. They'll never see us coming. It's time we moved on the mother crystals. Rồi. 4 mother crystals remain in Storm and Ash. Drake's Breath near Ironhome. Drake's Fang in Dhalmekia. Drake's Spine in Waloed. And Drake's Tail here in the Crystalline Dominion. With the bulk of the Republican army marching to Twinside, Drake's Fang will be left exposed. That is exactly the move Kupka would anticipate. And if there is anything these past 5 years have taught us, is that he loves his traps. There is one place, however, where nobody will be expecting us to go. Drake's Breath. There's a shitload of sea between us and it, and I've never been much of a swimmer. I have an acquaintance in Port Isolde who may be able to help. Who's that then? My uncle, Byron Rossfield. Chào Hoàn Đình nhá. Lord Byron Rossfield of the Seven High Houses, the trade magnate with holdings in over 100 cities. Thằng này còn có người chú nữa cơ. Rossfield. And you're a Rossfield, of course. My uncle's name gave him his start in the world, but it was his acumen which earned him his fortune. Along with a handsome fleet of ships. Well, it's settled then. What are we waiting for? Chúng ta sẽ đi thọc từ đít rồi. Chúng ta sẽ đánh thằng Kupka nhưng mà không đánh thẳng cổng chính mà là chúng ta sẽ đi cổng phụ và luồn từ đấy đánh thọc lên. Và muốn đi đến cái cổng phụ đấy thì chúng ta phải
nhờ phải có thuyền để đi qua biển. Yes. Thì chú của chúng ta thật may mắn sao lại có thêm một ông chú. Đây là báo cáo thôi. Để chỗ này làm nhiệm vụ phụ. Chúng ta lại không hiểu sao lại có ông chú ở đấy, gọi là một người quen. What are we waiting for Thì indeed? ông chú có quả tài sản cách xù vào một hạm đội thuyền. Thật là trùng hợp thay. Rồi, chúng ta sẽ mở bản đồ thế giới và đi đến chỗ thằng ông chú. Hawkeye Cliff. Chim ưng khóc à? Rồi. South. Do you think it was wise to leave, Gav? He didn't seem pleased. I needed his eyes and nose in Dhalmekia. I'm not about to let Kupka take us unawares. Besides, he has a knack for that sort of thing. That he does. And wasn't it Sid who said that matters such as these are best left to dominance? Especially should one of his beloved opportunities to grow and change present itself. Rồi, có biến rồi. Mỗi khi con chó này là ngửi thấy gì đấy là khả năng cao là sẽ có biến. I always knew that I would return one day. Return to Ironhome. Ironhome là cái chỗ của bọn quân Iron Blood ấy. After learning the truth, you were given the chance to face your past. If I am to continue at your side, I must do the same. We will face it together then. To the end. Come on. Được rồi. Bloodline. How far do you think your mother's reach extends? Will we find the same tragedy in the south as we did at Martha's Rest? Thông tin thêm thì những cái vụ thảm sát những cái bia thì đều là do mẹ thằng này ra lệnh, đều là lệnh của bà ấy. Đấy thì không biết là trong đầu con mụ nghĩ gì. Nào. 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 Được. Mockery of justice is what it is. Lord Elwyn would never have stood for this. Quiet, you! Nothing, we're loyalists. Jill, look. Ai à, lại một toán lính kìa. Rosaria must be cleansed of the stain which befouls her, that she might rise once Lại again thêm một from toán the Black Shield nữa. Giáp thì đẹp ấy. a new dawn. Nhưng mà đây chỉ là mấy cái giáp, It would be a pity to make examples of you all. mấy cái giáp mặc định sơn đen này, mấy con crepe. Of course, your lordship. You shall have our full cooperation. What business could the Black Shields have in a village this small? There's barely room to hide a bearer. Then they must be here for something else. Rồi.
Bọn Thiên đen ở đây, bọn Thiên đen này có cái vấn đề gì ở cái nhà làng này. Cái làng này quá bé để có thể gọi là giấu một cái thằng mang ấn. Thế bây giờ mình phải đi hỏi han xem mà bọn này có việc gì ở đây. Excuse me, but what was all that about earlier? You haven't heard? Someone's been stirring up trouble. There have been attacks on the garrison, supplies stolen. They even say a Black Shield was murdered. The Empire wants answers, and what the Empire wants, the Empire gets. Don't they just? Keep your ears open, eh? The Black Shields will pay good coin for information on the culprits. Rồi thì có những cái vụ đột kích vào cái đồn trú của bọn Thiên đen. Và đã có một thanh niên Thiên đen cũng đã bị chết. Chúng nó muốn một câu trả lời. Chúng nó muốn đến đây để hợp tác với bọn người này xem là ai có biết ai là thằng làm chuyện đấy không. You seen him, didn't you? I'm sorry. The Black Shields. Just now. You seen them, didn't you? At least I think there was a Black Shield. Can't say I ever saw one before. Was this the first time they visited the village? What do you think? Amber's the arse end of nowhere. And they thought we might be harboring firebrands. Huh. If only we were. I might have turned them in and become a Black Shield myself. Mình điên. You don't think these firebrands the Empire is looking for could be us, do you? I don't know. But we need to find out. Yes. Mình có ở đây đéo đâu. Nhưng mà cái chỗ ấy của mình cũng gần đây phết. Đây này. Thực ra là cái chỗ mình trú ẩn cũng gần đây phết mà. Đây. Thì nếu mà mình bị đổ oan, bị vạ thì cũng đành chịu thôi. Greetings, friend. We are travelers. I know that. What do you want? We couldn't help noticing those Imperial soldiers who were here earlier. Don't you go telling these strangers a thing. I speak for the people of this village, and we have nothing more to say to you. You are to leave Amber and never come back. May I at least ask why? I don't know who you are or what brings you here, but your presence puts us all in grave danger. Quá là đáng sợ. The Empire is a harsh master. Its demands are great, and its justice swift. But as long as we keep our heads down and pay our tributes, we are left alone. Some might call it submission. But if it will spare my people the Viceroy's wrath, then I will gladly submit. Phó vương cơ đấy. This village will not become another East Pool. Then we shall be on our way. Rồi, thì cũng chả có cái thông tin chó để khai thác được từ bọn này. Và cái ông trưởng làng thì ông ấy đang sợ là mình đến thì sẽ đây sẽ là một East Pool khác, là bị giết, tất cả bị giết hết. Thì ông không muốn như thế. Obedience bought with fear. Are you all right? Sorry, It's nothing. We still don't know who the Black Shields are looking for. Well, whoever they are, the Imperials deem them worth pursuing to the back of beyond. But other than Martha, who else in Rosari would have the courage to stand against the Empire? A new ally would certainly be welcome. Can we find them before the Imperials do? Perhaps the next village will yield more answers. Perhaps. Rồi, thì ngoài Martha ra bây giờ là sẽ đã có thêm một bên nữa đứng lên chống lại đế quốc. Đâu xem đường này đến đâu à? Đây. Rồi, ok, đi thẳng là được. Thì bây giờ chúng ta sẽ đến để xem có gặp được mấy người đấy không. And directly into the path of whoever or whatever lurks here. Có mấy con Fallen Hunter ở đây này. Ever since the apothecary, we've seen more and more of these echoes. What do you think is waking them? The Mother Crystal's collapse? I have an idea. Nào. You're not going to chết. like it.
À đây là gần một cái phế tích, là nó có xuất hiện là cũng là điều bình thường. Đi tiếp nào. Kìa, một đống chết. Nào. Mẹ con này búp lên trâu ấy. Không biết bấm vào cái này có gì. Hả? Đừng nói lại là tìm mấy cái này xung quanh đây nhá. Yes, một đống lính. More of my mother's men. Chết. Bọn này toàn mấy bọn vớ vẩn đấy. Bọn này thì chỉ giết được dân làng chứ làm sao giết được mình. Đi tiếp không? Bọn này chỉ là để cày tiền với cày kinh nghiệm thôi. Nói thẳng là phế vật ngồi xe lăn đấy. Nâng icon của thằng Fido Push lên đam to á. Tôi đang hết điểm không ạ? Chết. Tôi thấy đam nó cũng to rồi. Bây giờ tôi đang bị thiếu điểm ấy. Đây à. À shit. Được có 400 điểm thôi, chưa đủ để ấy. À đây có 120 này. Tạo ra một quả cầu sét khi bị đánh trúng sẽ tạo ra sét đánh vào những kẻ thù gần đó. Ngon. Ôi kìa. Cái chiêu nó ném cây thương xuống. Cái chiêu hình như chiêu E hay sao ấy. Tôi nhớ có chiêu E. Đúng rồi, chiêu E ấy. Đúng nhỉ. Để tiện. À fuck, không phải. Chúng ta cần phải sang bên kia. What the hell? Có cái đường ở đây này. What the? Đúng mà nhỉ. Nhưng mà thực ra là có những cái chiêu mà tôi không biết là kích hoạt kiểu gì nhá. Tạo ra một quả cầu sét khi bị đánh trúng sẽ tạo ra sét đánh.
Thực sự là có những cái chiêu mà tôi không biết là mình có thể kích hoạt bằng cách nào. À đây, nhảy xuống đây. Có những cái chiêu nó không ấy kích hoạt cho tôi, không biết là tôi không biết kích hoạt như thế nào cả. Thay nó là cái bộ skill á? Thế à? À, hóa ra là thế à? À đây, chắc ở đây rồi. Đúng rồi. Đây. Hóa ra là ở đây, Và tôi thấy hai cái này là được rồi. Cái này thì cái này cũng ok này. Cái gâu rồi để lại đi. Cái này thì yes. Ok. Bây giờ tôi mới để tôi mới nhớ lại, là cái có cái bảng hay đấy. Blood, Clive. Đây, con gió chơi skill choáng cao ấy. À tôi đang test thử tí. Tôi đang test thử mấy cái chiêu tí. Nói được cái thế chi đao nó chắc là nó nghiêng về cái khống chế. Lại là mấy thằng Black Shield à? You know who we are, and still you would bear your steel. Why then, we owe you our thanks. You have Ngươi đã saved us cứu the chúng ta khỏi một trouble cuộc of thẩm vấn interrogation. dốc hay đấy. To dwell in Lên đường ấy. darkness that we may purge the night and welcome lasting dawn. On these, our swords we swear. Mấy cái Say that again. thực ra mấy cái con gió bây giờ tôi cũng chưa có cái. I'll show you a true shield of Rosaria. Căng quá nhỉ. Chết. Mẹ, thực ra cái chiêu E lúc ấy tôi vừa lắp vào ấy, nó không kết hợp được combo không ạ, bởi vì nó hất tung cái thằng địch ra xa, nhưng mà được cái nhìn nó ngầu. Tell me what I want and the end will be swift. Who are you looking for? Why, you? We come Hất con thằng địch ra xa, không combo được. Your friends have been found. The branded you freed from our camps. They await you in ordeal. Những hộ vệ ngọn lửa. Guardians of the flame. Those are Old Hill's gates. Then we hurry. Được rồi, nó tìm thấy cái déo gì đấy, không biết, nhưng mà khả năng cao người quen của chúng ta. Rồi mỗi thứ thử một tí không ạ? Alo ra đây. À, không thấy ai cả.
something, boy. Death. May con này lấy được điểm skill. Yes, đúng vậy, đúng vậy. Found her. Holy shit. Bọn này bị giết hết xong rồi treo ở đây rồi. Ở đây thanh niên ấy trước làm cho nhà còn gì nữa, trước làm ở gia tộc còn gì nữa. This was my mother's doing. Đây chính là do mẹ ta làm, mẹ tôi làm, mẹ anh làm. Fuck. But why? Why would anyone? Kiếm ông dùng thanh gì ấy? Cái thanh I never truly understood her. Tôi không nhớ tên nhưng mà thanh này tượng trưng cho thanh niên Sith. Nếu mà thanh niên này chết thì có cái bản chế tạo của cái thanh này tôi ấy luôn. Để tí nữa tôi xem lại, quên tên rồi. Anh sẽ tìm hiểu điều gì đã khiến bà ấy phát điên và anh sẽ chấm dứt nó. Con mụ ấy từ lúc ban đầu nhìn đã thấy có vẻ điên. Thôi, làm tí lửa thiêu hết đi còn gì nữa. Khổ quá. Thành Levin Boat. Yes, Levin Boat. We can't leave them here like this. We won't. Thanh này hiện tại đang đam to nhất. Đam hiện tại đang là đam to nhất. Ui xồi, chết la liệt này. Con mẹ này đúng điên thật. Đéo phải điên giả vờ, điên thật đấy. Con mụ ấy đúng điên là tôi cũng không công nhận đấy là mẹ mình đâu. We're approaching Bewit Bridge. Though I doubt the Empire would let us cross over to Rosalith. Thanh này nhìn nó hơi bị yểu điệu thục nữ quá ấy. Nhìn nó không bị được cứng như thanh niên cái thanh Invictus này. Nó đầu game tôi bảo đầu game nhìn con mụ đấy nhìn trông có vẻ gian rồi mà. Xong rồi chồng lại không mây mưa nữa. Thế là cay quá. Ở đây vẫn còn người sống á. I did, Mummy. I could hear him shouting from down the road. No, you didn't hear nothing. Để vinh danh ngày kỷ niệm 250 năm ngày thành lập công quốc Rosaria. Đầu game định leo lên cưỡi nhưng mà ông chồng không cho. Thế nó mới chán. Ông ấy không cho cưỡi. Ông bảo em cút mẹ đi. Thế là giết hết. Quá tàn bạo, vô nhân tính. Đề nghị tử hình. Chắc là nếu mà cái chiêu ấy đổi tôi cái chiêu đấy nếu mà đổi sang con Phoenix nhanh là nó lao đến đấy. $2.000 đam to thật. chưa cộng gì đâu nhưng mà đam to phết. The Lazarus. Chuyện gì đã xảy ra với nơi này vậy? My mother happened. The nobles who lived here didn't stand a chance. Lại là mẹ ta. I hope my uncle fared better. Đâu có mấy con quái nó định đuổi mình. Giết.
Sao? Rồi đến gặp ông chú rồi. Mong là ông chú còn đầu còn trên cổ. Không cháu ngại lắm. That's the main gate. And it looks like we're not the only ones hoping to get in. Mong là ông chú đầu còn chưa lìa khỏi cổ. Không cháu ngại lắm. Mẹ cháu làm mà. Để dân tị nạn. Have mercy. Đúng là chú là chó của Phó Vương. Let us in or we'll die on your doorstep. Better out there than in here. More than enough for Fuck off. And you chinless bastards. Those crystals belong to us all. I said, where were you, filth? Back to your sties. We'll cut you down where you stand. Destroy it. No chance of slipping through unnoticed. Phải tìm cách khác rồi. We'll need to find Chỗ này another way đông in. người với lại ấy quá. Dễ phát hiện. Không có một chỗ nào để vào từ cổng chính cả. I thought we might be able to reason with the guards. Or at least bribe them. I suspect everyone in that crowd thought the same. Was that the only way in? Officially, yes. Strictly speaking, no. My uncle once told me that the nobles had tunnels built so that they could visit town without having to walk amongst the rabble. And Lazarus. Rồi, đi vào đường hầm rồi. We'll find our way into the city Chúng there. ta sẽ đường hầm để vào thành phố. If you're sure. The entire place looked abandoned. Do you think it's safe? As long as it is abandoned. Black Light Burn. Rồi, chúng ta sẽ đi vào The cái good chỗ news is we haven't seen a single black shield dinh since tự bị old bỏ era. hoang này để tìm đường vào, để tìm cái đường hầm nối thẳng vào trong cái thành phố bên kia. Yes, chắc chắn là sẽ không ai thử đi mở cánh cổng này. Mẹ cha là nó chứ. Hình như đây một ngôi làng hay sao ấy. Giờ Lazarus District. This is nothing like Chỗ này điều hưu quá. How quickly a crown can lose its luster. Not abandoned then. Vậy là chỗ này không bị bỏ rơi rồi. Oi! Visitors! Cướp à? Phải nhìn là biết là cướp rồi. Apologies. We'll show ourselves out. Nhìn theo giống cướp lắm nhỉ. Bọn này mặc trang phục thống nhất với nhau cái này cơ mà. Or not. À fuck. Cướp thì vẫn là cướp rồi. Cướp thì vẫn là cướp thôi. Cướp thì vẫn là cướp thôi. Gặp tao cúi cái mặt xuống. Đéo đã thở rồi. I've only ever seen one man fight like that. And he's long dead. Then perhaps it's time you joined him.
blessing of the phước lành Phoenix. của Phượng Hoàng. It can't be. I was there when you died. Thanh niên đấy này, có phải thanh niên cầm rìu đầu game không? Á đù. Forgive me, my lord. I knew not whom I addressed. You have naught to fear from us. Cái thanh niên cầm rìu ấy, vậy là thanh niên này. Founder, it really is you. Vậy là thanh niên này chưa bị Phoenix thiếu chết à? Ông Wade. So Wade. Vậy là ở cùng với Phoenix nhưng mà chưa bị Phoenix thiêu chết, nhưng mà cái ông kia thì bị thiêu chết rồi. Bảo à đi mẹ, thấy bảo mặt thằng này quen thế lại còn cầm rìu to nữa. Mấy thanh niên này thì chưa chết. Quân đồng minh, quân mình. Hay quá, quân mình đánh quân ta. And those who wouldn't bend the knee? We left before the Empire could make examples of us, though we didn't go far. And we banded together to form the Guardians of the Flame soon after. Alas, there is only so much a handful of aging shields can do against the might of an empire. But we've seen to it that their stay has been anything but pleasant. Of late, though, we've had our hands full just trying to keep the Duchy's few remaining bearers out of the Imperial's clutches. The Cullings. We saw what happened in Old Hill. Aye, the foul work of the Black Shields and their mistress. You mean my mother? But it doesn't make sense. Even knowing what I know about her. Her hatred for bearers was Thằng no Joshua đang secret, mất tích. she wouldn't have been Sau ignorant 13 of the năm valley to the anh em họ đoàn tụ, No nhưng mà offense, my lord. But in bây giờ case you là haven't 5 năm sau rồi, noticed, nghĩa là the 18 Lady năm rồi. Annabella couldn't care less about the realm. Sau cái đợt She đấy là barely 18 năm even luôn. cares for her own home. That much has been plain since the slaughter at Eastpool. And since granting the Holy Emperor a new heir, her obsession with bearers only seems to have grown. As to why, I don't know. Maybe she can't bear the thought of anyone having the power to challenge her beloved son. Her son. Bà này có con 18 năm rồi. The Black Shields have broken camp. They march in full force for Buick Bridge. 18 năm thì đủ thời gian để bà ấy đẻ với lại nuôi một thằng con khác thay cho Joshua. This is their main host. If we remove the head, perhaps we can prevent what happened at the docks from happening somewhere else. If I do nothing, then the blood of their next victims will be on my hands. Joshua không biết thế nào, lần cuối điều khiển là hơi yếu, bắn ra được quả cầu lửa, rặn được quả cầu lửa cái thở mất 5 phút. It cannot be allowed to continue. We must put a stop to this madness. Chúng ta phải chấm dứt cái sự điên rồ này. We must. So let us go with you. For the good of Rosaria. I was hoping you'd say that. Very well. If that is your wish, I would be honored to serve at your side. And we at yours. So Wade, let us do our duty. With pleasure, my lord. Hay nhỉ, thế mà ông này chưa chết. Bởi vì lần cuối tôi nhìn là ông ấy đang đánh nhau với một thằng lính phản bội khác mà chạy được thì cũng hơi ảo. Then let's hope Sir Wade has a good quartermaster. Hơi quỷ ạ. You're telling me that's the Archduke's Ảo đéo chịu được. Allow me to tend to your needs. Gaia Blade. Fuck you. Cái Crimson tăng sát thương
tạo điểm phá giới hạn lên 3%. À cái này à, để phá ấy, để phá cái thanh choáng nhanh hơn. 26.000 đấy. Fuck. Mình nghèo như thế cả, mình có 35.000 thôi. Này là 400. Cái này chắc là giống ulti ấy, ultimate ấy. Khả năng tích điểm để nâng mấy cái ultimate này lên. Chắc thế. Trông nó quá khỏe so với một cái quy hay cái gì ấy. Cái này giống cái ultimate hơn là một cái chiêu thường. Mặc dù nó có thể gán được vào chiêu. Kệ mẹ đi. Làm nhiệm vụ tiếp. Tell us then, Sir Wade. What is your plan? Nothing fancy. Con xe ra. Tôi sẽ cố tích điểm để tôi nâng cái đấy lên, tôi lắp vào. And provoke the main host at their encampment. Sensing an opportunity to end the Guardians, the Black Shields will call for reinforcements, who will be met from the rear by parties of my brothers hidden throughout the surrounding hills. This will allow us to wage battle on the bridge without fear of being overwhelmed. Đánh ambush à? Đánh tấn công bất ngờ à? Small units, which we can use to our advantage. How small exactly? Small enough, now that I have you and Lady Jill for company. I doubt I could have done this on my own. But until we arrived, that was your plan. You haven't changed a bit. Trước thanh niên này với thằng với ông Wade này hay đi ấy cùng với nhau. Hay. Very good. Trước hay đi không phải đi săn mà là kiểu đi do thám. Kế hoạch ở đây là không có kế hoạch gì cả, lao vào đánh. Thank you, Sir Wade. Perhaps now they will find peace. There is but one thing which will grant them peace. Putting an end to the Black Shields. And so we shall. Black or white? Chắc chắn là tôi sẽ chọn white, không ai muốn chọn black rồi. Trong suốt kịch bản chính, Clyde sẽ có sự tham gia của nhiều bạn đồng hành muốn giúp đỡ, tuy nhiên tùy thuộc điểm đến của Clyde, họ có thể chọn lại ở lại lượt đó. Oh yes. Đây, nghĩa là tùy từng vùng sẽ có những cái bạn đồng hành khác nhau. How long have you been pursuing the Black Shields? Since they burned their first village, we tracked down the bastards responsible and fed their corpses to still. Oh yes. Suffice to say, that got their attention. It's been a game of cat and mouse ever since. Từ tôi xem cái ulti của ấy đấy mà. Wow. Yes. Chắc chắn là ý chỉ thần sấm nha. Lâu lắm rồi mới nhắc lại cái tên đấy. Chết tiệt, đó là lũ khiên đen. Dân chạy nạn. There they are. Chúng ở đó, xin ngài hãy cứ hạ lệnh. What is it now? I told you. We bear a message for the Vicereine. From the Guardians of the Flame. Ha! You presume to tell us that a pair of filthy vagabonds, a woman and a dog, could guard aught against the might of the Black Vãi Shields? trưởng, lần đầu tiên tôi bị mấy thằng dơ bẩn này nó khinh ấy. Mẹ mình. Forest area! Forest area! Im nào. Your petty revolution ends here. On these our swords we swear.
Chết. Bloody hell. Đón đầu luôn còn gì nữa. Another way than to fight their battles for them. Yes. Đã lúc múa lửa rồi anh em ơi. Đã đến lúc múa lửa rồi. More dragons. Worms. The Imperials aren't taking any chances. I can't say I'm flattered. Yes. Chắc chắn quá đủ hành cho bọn này luôn. Á đủ. A noble stand, albeit a misguided one. In taking it, you have but proven our point. That this land Vùng đất này rất cần được thanh tẩy. Ô kìa mẹ. Yes. Nổi lửa lên em. Thêm một 8.000 đam nữa. So wait. Found. There's no one left to keep them occupied. We need to finish this. You mean finish him? Con mẹ là thật sự đấy. Ơ đi mẹ kìa, giật phát cay thật. Choáng. Chết. Má mày đang đánh sung tự nhiên ghen nó giật một cái. Hãi thật. Thế bị ăn đòn ngay. I don't see any more. Nor do I. The plan worked. It did. It bloody worked. We sent every last one of the rotten bastards straight to the mud. My, Lord, perhaps this will be enough to stop the Cullings. For the time being, at least. Chúng ta đã giết không còn một bóng thằng Black Seal nào đây. My mother will take this loss well. She'll move swiftly to see her minions' ranks replenished. And then it will all begin again. I often wonder if the nation we once knew is gone for good. Her fields rot. Her people starve. We battled to preserve the flame that was, but for every foe we fell, another springs up in its place. Yet be that as it may, it is still our home, and we must fight for it, as we always have, and always will. For as long as the Firebird's flame burns in our hearts, the Duchy cannot die, and her loyal subjects may dream of a day when the Rosarian standard flies over Rosalith once more. So wait,
Think we should fall back to Port Isolde before the garrison sends reinforcements? A sound strategy, my lord. Ok, và chúng ta đã xong thêm một cái quest nữa, Black or White. Từ cái lúc thanh niên Sith đến giờ tôi chưa thấy một tí ánh nắng nào luôn ấy. Kiểu nó u ám ấy. And how long has my uncle been funding you and your comrades' endeavors? Since the beginning. Lord Byron was the first person I turned to after forming the Guardians. And had I known of this tunnel back then, I wouldn't almost have been hanged by the city guard for trying to sneak over the wall. I suppose a formal request for an audience would have appeared suspicious. And appearances must be maintained. Were the Vice-Regency to catch wind of Lord Byron's involvement in our movement, they'd seize his estate and send him to the gallows, where he would be of no use to mấy anyone. thanh niên này không phải là cướp, And so, though it sickens mà him to là the soul, he plays the part được of the loyal ông chú của thanh knowing niên that one này wrong move might prove his tài trợ cho. downfall. It is why he remains ever vigilant. Don't be surprised if he refuses you an audience, especially since you're famously dead. Then I will have to think of a way to prove that I am neither wraith nor wrongdoer. I might have something which could help with the latter. It's the mark of the Guardians. Display it, and those who love Rosaria will know where your loyalties lie. Đã nhận được dấu ấn. I shall wear it with pride. Khi chúng ta muốn gặp ông chú thì sẽ giơ cái ấn ấy ra. Unless you deserve it. If only Sir Tyler could have been here to see you. Or the Lord Commander. Tyler và Wade. Tyler là ông bị Phoenix. Thank you, Sir Wade. Tyler là ông bị Phoenix thiêu chết. I know. Còn cái ông Commander thì bị Ifrit chính là bản thân chúng ta thiêu chết đấy. Người nào cũng bị thiêu chết này, mẹ. Căng quá. Hitler khả năng cao rất thích điều này. Crossview Manor. Sạch. À không phải sạch. How accommodating. Manor như là cái biệt Do you really dinh think thự. they believe we are who we say we are? Dinh thự. Not a chance. Dinh thự nhà Rothfield. Đây, chúng ta sẽ gặp ông chú. Right, I guess. My uncle believes we're imposters here to rob him. And means to string us up himself. Trông cục vậy. Cầm cái rìu đến ạ. Ông chú này hài quá. Sao? Imagine my surprise when I was told my nephew had come to visit. Clive Rossfield died Clive long Rothfield đã ago. chết từ lâu rồi. And for uttering his name here, you shall pay with your tongue. You would mock me as well? It is I, Sir Crandall of Camelot, loyal servant to Her Serene Holiness, Saint Sybil the Unshod. Meadow, thou vile sorcerer, for thy crimes against church and crown, I shall have thy head. Bực quá. Curse thee, infectious flax wench. Even in death,
Must thou plague me still? Very well. I shall open the gates of hell, that thou might see thy charge. Nhận ra cháu rồi. Bravo, Uncle. You're still the finest Maddo in the twins. Oh, Clive, my dear boy, it's really you. You always were fond of that Rồi scene đang from diễn The kịch ấy. Saint of the Sanctuary. Đang chắc là ngày còn nhỏ thì hai bác cháu cũng hay diễn kịch cùng nhau. Bây giờ thanh niên này tái hiện lại cái vở kịch đấy. I have a favor to ask, Uncle Byron. Rutherford, inform the kitchens. There'll be guests. We dine immediately. But, Uncle... You can't very well regale me with the tale of your miraculous preservation on an empty stomach. Go on, sit. See that you use the good plates, Rutherford. So you arrived late to one of her cullings, did you? Since becoming Vicereine, Annabella has been a constant thorn in Rosaria's side, but these atrocities are a new low. Something has changed. Quite what, I don't know, but the woman we knew is gone, and a monster sits in her place. Mẹ, người phụ nữ ta đã biết cay quá. Trước đấy bà đấy cũng có tốt đẹp gì đâu. And thus must maintain the illusion of obedience. That's all I can do to aid Wade and his merry band of revolutionaries. So he's told us. You have risked much for Rosaria. Our nation will be forever in your debt. It has been 20 years, Clive. 20 năm rồi. The nation your Quốc gia father mà and your cha và tổ forefathers tiên fought to cháu đã defend chiến is đấu để bảo vệ no không còn nữa. Có lẽ mọi chuyện đã khác nếu ta có được lòng dũng cảm của anh trai ta. Đây là anh ạ. Ấy à? All right, if it's a ship you require, a ship you shall have. Rồi, chúng ta đã The mượn được galley in tàu. port, but recently relieved of her cargo. She can be outfitted for the voyage in a matter of weeks. So you believe us then? About everything? Believe you? Ha! Only a fool would believe even half of the things you claim. But until tonight, only a fool would have believed my nephew still lived. And besides, I have it on good authority that Clive is telling the truth. Whose authority? By your own, of course. You've always been a terrible liar. Is that true? It's not untrue. Let's say no more about it, eh? It wouldn't do to linger on my nephew's greatest failing. The one thing I cannot believe, though, is all this about you being Sid. You were always such a good boy, but now you're quite the outlaw. Which, if I'm not mistaken, would make me an outlaw's uncle. Right then, who shall we pillage first? Rutherford, fetch me my cutlass. Lấy mã tấu cho ta. This will be fun. Rồi, vậy là đã có thuyền cho chúng ta đi. Ông chú cũng đã nhận ra chúng ta, coi như là khá là cũng là đoàn viên rồi. She's a fine ship, isn't she? Once outfitted, she'll bear us across the boiling sea to Drustinus in the space of 3 days.
Something on your mind? Em đang lo về điều gì sao? Monsters. Quái vật. When I served the Iron Kingdom, I did so because I saw no other choice. Because once they learned that the lash would not move me, they turned it on those who could. And so I became their puppet. I let them pull my strings, telling myself it was not my hand that swung the sword, but another's. I removed myself from the truth so I wouldn't feel the pain it caused. And before I knew it, I no longer felt anything. Anything at all. I had become a monster. Jill. I don't want to be a monster, Clive. Do you understand? I want to choose a different path, a better path. To live on my own terms. But before I can do that, I need to come to terms with my past. And when you do, I'll be standing there with you, just as you stood with me. Thank you, Clive. I must atone for my sins. Only then, when it's done, will the monster cease to be. Just promise me that you won't die with it. Now, let's get some sleep. The journey back to Benamir is long, and there is much to tell the others. Oh yes. Vẻ em Jill này khá mẫn cảm với hai từ quái vật đấy. Mình hãy chờ. Holy fuck. Sao vậy? Đi qua quả eo biển này xa đéo chịu được ấy. Rồi, mình sẽ quay trở lại đây. Phải quay trở lại giờ highway. Here be monster. Only the Founder knows what awaits us in the Iron Kingdom. But Vivian could probably make an educated guess. The fuck, tặng mic vọng. Đi con máy ảo đét ạ. Bật cay vãi rồi, bật nhầm cái chế độ ấy lên nó bị vọng ạ, cay vai.
Holy shit. Im nào anh Tân. Thế à là thế nào? Thấy được vào cái này à? Được vai. Cày quá. Rồi, qua đây nhận tiếp nào. Back again, Lord Rosfield. I'm touched that you should find me such good company. It is not your company, but your counsel that I seek on this occasion. Ever the charmer. What will it be today, then? The Iron Kingdom. I need to know what to expect. You'll soon be setting sail for Drake's Breath, then, I take it. The mother crystal that rises from the boiling sea. There was a time when a true-blooded Rosarian had only to brave the waves to visit it. But then the Ironblood made their move. As you know, the Iron Kingdom rules over the islands to the west of Storm. Or rather, its church does. But this is not the pragmatic approach to state religion employed by the Holy Empire to manipulate the masses. No, the Iron Kingdom is the literal embodiment of the crystalline orthodoxy. And so, if one is to understand it, one must start there. As the name implies, the orthodoxy holds the mother crystal sacred, and they do not take kindly to heathens plundering the objects of their worship for the means to fill washtubs and light lamps with frivolous feats of magic. Indeed, the faithful consider ether a sinful thing, a poison no less. And to them, a dominant is an instrument of evil, albeit one they have proven only too happy to turn against their enemies. Some 80 years ago in Northern Storm, Drake's eye collapsed. Soon after, in pursuit of ether and with the blight at their backs, the Northern Territories descended upon the Grand Duchy of Rosaria. And when the Shields of the Flame marched north to meet them, the Iron Kingdom spied an opportunity. A few short days later, the Crusaders landed on the island of Mount Drastanus, home of Drake's Breath, and plucked it from the Duchy's grasp. Rosaria tried to reclaim it, of course, but to no avail. I doubt more than a handful of Duchy men have set foot on its shores in your lifetime. Nor are they like to again, under the Empire's stewardship, meaning the Iron Blood will keep their island, and with it, the foothold they need to march on mainland soil when next they spy an opportunity. Hóa ra trước đấy cái chỗ kia là của bên making Drastanus the holiest of holy nói chung là cái chỗ kia là bọn from which the Orthodox Crusade shall one day Iron sail Blood nó chiếm được to claim the của remaining mình, mother crystals, của gia tộc mình mới đúng. My father and my grandfather both traded blows with the Iron Blood cái chỗ for control of Drake's Breath. kia trước là của gia tộc mình nhưng mà chúng nó chiếm được và mình không thể chiếm lại được cái chỗ đấy. But instead, they sent their fleet against Rosaria, sacked the capital, killed the men, and captured the women, including Jill. I'd say you'd be forgiven for wanting a little revenge, Clive. My only aim is to destroy the Mother Crystal. But thank you all the same. Not much else to do here. Let's see if Jill's ready. Được rồi. Qua chỗ thợ rèn xem có gì để rèn lên không. Xem bà này có bán gì hữu ích hơn không? And what can I do for you? Go on then.
Không có gì cả. Không có gì, không có gì. Đây là mua nhạc ạ. You're rubbing me blind, you know. It'd better I'll be here. Được rồi. Thế là được rồi. Qua đây xem nào. Well, sang Fordian, do you? And how am I meant to do that then? Mình cần có cái kiếm mà, mình cần kiếm để ấy. Đấy, giờ đi rèn lại Stormcry á. White Shark. Mấy cái này là nó muốn nâng cấp lên nữa thì mình phải chế tạo từ cái phôi đầu tiên là cái Stormcry, xong rồi đến cái kiếm ấy. Nói chung là chúng nó cứ cần có nhau để có thể lên được để nâng cấp cái kiếm tím này lên. It will be over soon. You ready? Giờ chúng ta sẽ đến Iron Home. Jill, when you told me you had to come to Qua terms chỗ with thanh your niên past, cúp ca you ẩn weren't náu. talking about destroying Drake's breath, were you? No. I spoke of Imran, the leader of the Crystalline Orthodox, the man who made me do all those unspeakable things. I'm going to kill him. It's what I need to do to put the past behind me. What I need to move forward. And I know that I can do it. If you're there beside me. Always. And I'll be beside you, too. We'll bring down the Mother Crystal together. All while Sid looks on. We'll make him proud. Đó. Chúng ta đã có thể Drake Breath, hơi thở của rồng. Rồi, chúng ta sẽ đến cái chỗ này. Useful trick. Freezing and thawing the spray to make mist. How did you learn to use your powers like this? The Masters made me do it. When the Crusaders took to the seas, to keep the fleet's movements from prying eyes. I'm fine. No, you're not. Bị hòa đá rồi. Cả cao cũng giống như ông This may be Sid. the only chance I get to go back. My only chance to put things right. I have to do this. Whatever the cost. All right. Fuck, trông có vẻ đéo ổn cho lắm. À không, thực ra là bình thường. There she is. Đây rồi. The Iron Kingdom's Mother Crystal. Mẫu tinh thể của Iron Home. Drake's breath.
Strong currents, sharp rocks, and ether floods. Let's not forget them. This island is a natural fortress. But safety breeds complacency, allowing a single rowing boat to slip in unseen. The sanctuary is inside the mountain. If we follow the old trail, we should be able to enter by the back gate. All right. Let's go. Rồi, đã đến nơi. Fire and Ice, lửa và băng. Nghe giống đây mình là I lửa. always imagined when I came here it would be to reclaim it. It used to belong to Rosaria, didn't it? Once, though it's been in the Ironblood's clutches for far too long. As was I. For 13 years, this rock was my home. I know its secrets only too well. This path was abandoned after an ether flood. They don't guard it anymore. The perfect little shortcut. Yes, một cái shortcut hoàn hảo. Chỗ này từng thuộc về Rosaria nhưng mà bọn kia chiếm mất. The ether flood must have spread. It was never as bad as this before. And the only way past them is through them. Chết. Đứng đấy. Chết. Xong. Sao nhạc hào hùng nhỉ? Was that an earthquake? They happen all the time. That wasn't even a bad one. It's nothing to worry about. If we must. Chết. Đúng mấy đòn là chết ngay. Holy shit. Địt mẹ đéo né kịp kìa. Chém. Mẹ con này chém không bị stun luôn mà. Mặc dù đã là cái ấy của mình mà. Chết. Chết. Lên cấp. Vườn ươm cổ ngay phía trước. Chúng ta sẽ đột nhập. Nói chung là đột nhập từ đường đấy. Đi không?
Đúng là gần mấy cái tinh thể có nhiều cái này tỏa ra quá. Vậy mà đây không có tí quái nào cơ. Hai vậy. Rộng như này mà không có tí quái nào. Đi qua đây. What the fuck, đây là chỗ đi ban đầu mà. Cái gì á? Thằng nào thấy quen quen mẹ. Khổ quá. Cơ bản là mấy cái cửa, mấy cái cửa mà lúc mình mở ra rồi nó đóng lại thì mình vẫn mở ra được. Mẹ cha là nó cày đéo chịu được. Thảo nào thấy ở đây không có quái bảo lạ thế. Quá mất thời gian. Đánh phát mất hết phương hướng luôn. Rồi, đây mới là đường đúng này. Hòm Red of White. Một cái màu tím á. Aeroblast. Từ tí rồi trang bị sau. Look at this place. Nhìn nơi này xem. What a mess. Bừa bộn quá. Wait. Đợi chút. Có gì sai sai. Trời ơi, biết ngay mà tự nhiên có một đống nằm ở đấy. It's turned. Nothing a shield of Rosaria can't handle. Giống cái con cây mà đầu game mình đánh. Be sure to keep clear of its maw. Believe me, I mean to. That's foul. Don't breathe it in. Đi, mẹ đéo theo kịp kia. Không sao cả. Nào. Mẹ này nó chứ. Choáng.
Limit break it. Lại chui xuống đất rồi. I still can't believe they can jump. At least things have roots. No. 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 Đi, con mẹ bị kẹt kìa. Cay vãi lùn. Nào, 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 nào. Limit break tiếp. Chết mẹ mà luôn rồi còn gì nữa. $11.900 đam. Press on. Tiếp tục chứ. Đúng là Rick khác mẹ mình, hơi thở của rồng và nên đã thấy nóng rồi. It's like a furnace in here. We're inside the volcano. You get used to the heat. Though I don't remember it being quite this hot. Was that one cause for concern? It was. Scarlet Getting Scorpion. bigger. Something's wrong. Sao? Nào. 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 Bị tiếp không? Oh shit. Mẹ. Nằm im đấy.
Chết. Nằm im đấy. Không còn đường nào khác để băng qua. Quickly, before it melts! This is going to be close. Come on! Thế mà chỗ sàn không bị cháy, quỷ thật. Let's not do that again. Let's not. Chưa gì đã thấy mấy con quái à? They don't look too tough. Perhaps not alone, but in numbers like these. Nào. Má, con này không đánh được nữa. Rồi, đánh được. Đi tiếp không? Well, we aren't going this way. Let's look for another path. Drake's breath. We're nearly at the oratory. What the hell is that? Đi mẹ quỷ thật. No idea. Well, whatever it is, I don't think it's friendly. Mẹ cay thật. Red Mouse. Nào. Lại còn thế nữa cơ. Cay thật. Mithril Whistle. Chỗ này khả năng cao đánh boss rồi. Lại là con này. One of the demons. But they never leave the lava. If I didn't know better, I think this volcano was about to erupt.
Why attack us then? They're peaceful creatures. Then this one must be the exception. Nổi lửa lên. Đi, mẹ đéo né được ạ. Gầm. Gầm mà. What's it doing? Nothing good, I'll wager. Lên. Hải vãi lồn đi mẹ con này. Ơ kìa. Địt mẹ thấy buổi nào lại sang con đấy rồi. Thế buổi đã chuyển sang con chó rồi. Mẹ em bình hồi máu của bố mày đâu. You hurt. Just hot. Thank you. Quite a commotion our friend made. Let's hope the guards didn't hear it. The gate to the inner chambers is just up there. Then we make for the sanctuary. I need to finish this before the heat finishes me. Here, here. We'll enter the Comric by the Handmaiden's living quarters. It was always a hive of activity. Sounds like we'll have a hard time staying out of sight. Đổi qua kiểu We gì cả. won't have to. There's someone there I should very much like to see. Đổi cho con chó qua kiểu đéo rồi nhỉ. À đây. 4. Thôi, hôm nay chơi đến đây thôi. Muộn. Cũng đã muộn rồi. Mai chơi tiếp vậy.